nhặt đi con xuống đi. Người ta xem con hộp rồi. Đổ chưa? Đổ nhá. Ông ra đây tí kìa các. Mày ra đây áo rồi gì? Ướt thôi áo rồi đi ra kia. Nghịch thằng nhá. Lòng ở đây này. Đây. Làm quanh kia. Im nữa cho bạn làm bồ ngửa nhé.
Hai tay căng đồ. Không mắt rồi, không mắt rồi. Hai tay. Nguyên bộ đồ đảo mà. Có tôi bánh chứ. Nguyên bộ đồ đảo cái bánh. Hai tay trong bộ đồ. Hai tay. Có người tay hay nữa. Rồi chết. Mắt rồi. Đến đây là chết. Chết. Muốn im nữa. Những đồ phải chết. Uống ra kia. Đổ vào áo luôn mày. Biết chưa? Áo chết. Áo phải chết. Từ từ đổ vào. Đổ vào phát cái đẹp nó đi. Để đi tới đây cho đổ vật chứ. Để là chưa ban. Đấy để đấy. Không cứ đứng lên nó ngã là đổ mà. Để ở đấy đổ chứ, để vào trong giữa đi, để nhiều ông trong giữa đi không đổ. Để uống hết chưa? Hết chưa? Để lấy cán nữa. Uống từ từ đổ. Có ít là bạn mà. Vào
Ngó tay luôn. Đấy kìa. Đấy kìa. Ám to thế còn. Ông ấy quay thì rồi chứ. Nguyên ở trên tầng ấy. Đó, ý đã bảo mà. Treo trên tầng nhưng mà nó không quay được clip líu. Tại vì một đến là nó lao rồi. Nhưng bây giờ cứ sáng treo ra là líu. Đấy vào đi, nhanh. Bấm đầu. Đầu bấm đầu luôn. Đây là con chim gáy Bích Hương Nguyễn. Mới nở được mấy hôm. Nhanh lắm, chim mẹ nó nuôi nên nó cũng nhanh to. Nghe con trên kia kìa. Thấy cái lồng chim trên đấy không? Con đấy này líu khỏe.
Giờ còn 4-5 con khuyên này. Giờ còn 4-5 con ấy. Bây giờ mấy con này cho ăn Thúy Tuấn 2 à. Bạn nãy treo ra thì nó líu khỏe, bây giờ đỡ rồi. Con non hôm trước biết mổ để cho bỏ rồi. Đấy, con khuyên đang líu thấy không? Uống ngay đừng ngã. Uống. Thuốc. Chai. Leo đấy đừng ngã. Nay có đi làm nhưng làm ở gần nhà ấy, trưa thì về được. Ra đây, cho nó thơ.
Đấy, thấy con kia nó líu không Thoảng? Con ý giọng buồn cười lắm, giọng nó là lạ đấy. Còn bên này nay mới thấy bắt đầu líu này. Nhưng mà thấy nó líu khỏe hơn. Bây giờ có 3 con. Còn 2 con kia vẫn nhốt chung đách con líu. Còn con này cho đi mồi là líu này. Treo lên cây là líu. Nhưng mà có mang đi bẫy không? Trời đất kêu gửi mà chưa thấy nó gửi đâu. Giờ tất cả con mồi nữa mà coi cái con mà cho vào lồng bẫy mà đi thì nó líu đấy. Với cộng là 2 con trên lồng nữa là 3 con. Gà mới hôm nay để đều rồi. Hôm nào vào bắt. À gà con à? Chờ anh xíu nhá, anh lên trên kia xem gà con. Hôm trước bị con chó nó đếch có cất trứng này, con chó nó ăn hết mấy quả trứng kìa. Giờ còn bao nhiêu đây? Đây là con cam gà chuối đây. 7 quả. 7 quả chuối. Con trắng được 5 quả nhưng mà ăn mất mấy quả rồi. 3 quả rồi. Đây gà con đây. Hình như đàn này nhiều gà trống hay sao ấy. Mấy con trắng này này. Đấy màu rồi, màu nó lên màu rồi. Anh mới thấy trấu hôm qua rồi. Nước kìa. Nước mỗi ngày thay lần. 2 lần. Nhưng mà nó bới khiếp quá.
Có một con nay bắt đầu anh mới cho lên mà bây giờ nó líu khỏe lắm. Líu suốt từ lúc trưa đến giờ đấy. Con này tách được 5 ngày đồng rồi. Mới tách được 4 ngày. Toàn chim già đấy, nhảy kinh lắm. Nói chung là bây giờ quay bọn này khó quay lắm. Mấy con già thường thường nuôi con sơi nó thuần. Trắng được 5 con. Còn chuối em đưa cho thì 5 trái thì được 4 con. Để anh bổ sung ra xem. Tổng được 9 con tất cả. Năm con gà trắng, còn 4 con chuối. Hôm trước mới quả trứng trắng con gà trắng kia để ra mình không cất, nên là súng này ổn không? Chắc có mật ở trong.
Chưa chín hẳn, quả này cũng tương đối là mật quá trời trong. Thấy mật không? Đây mật đây này. Bà. Thấy mật trắng trắng đấy không? Quả sau này nhiều mật hơn này. Chín nhiều lắm. Vừa cất đấy. Nghe thấy khuyên nó líu không? Đấy, con này góc góc là líu khỏe. Đấy, nghe thấy con bên này líu không? Đấy, con bên này líu rồi. Đấy. Thỉnh thoảng pha chòe tí. Thoảng còn xem không?